Các con tôi thích Play-Doh. Lần trước, chúng đã làm một phiên bản Play-Doh của nhân vật Stuffy của chúng. Thật tuyệt vời khi chúng ta có thể tạo ra các hình dạng phức tạp một cách tùy ý bằng cách bóp, ấn, kéo giãn, cuộn và vặn một quả bóng Play-Doh đơn giản. Đây là ý tưởng cốt lõi của các mô hình sinh theo cách tung. Trong video này, chúng ta sẽ nói về những ý tưởng chính đằng sau việc chuẩn hóa cách tung, chuẩn hóa liên tục các cách tung, và một phương pháp giao dịch có thể mở rộng được gọi là khớp lệnh tung. Chúng ta sẽ để lại các kỹ thuật để mở rộng quy mô giao dịch trong video tiếp theo. Hãy tưởng tượng chúng ta thu thập một bộ dữ liệu hình ảnh. Sẽ thật tuyệt vời nếu chúng ta có thể mô hình hóa sự phân phối dữ liệu. Chúng ta có thể tạo ra những hình ảnh mới từ sự phân phối này, hoặc đánh giá khả năng xảy ra của một mẫu. Nhưng chúng ta không biết sự phân phối dữ liệu thực sự là gì. Chúng ta chỉ có các mẫu. Mặt khác, chúng ta có các phân phối base đơn giản, chẳng hạn như phân phối Gaussian. Từ đó chúng ta có thể dễ dàng rút ra các mẫu và đánh giá khả năng xảy ra. Ý tưởng là huấn luyện một bộ tạo chuyển đổi một phân phối đơn giản thành một phân phối dữ liệu. Chúng ta có thể huấn luyện bộ tạo này bằng khả năng xảy ra tối đa. Điều này tương ứng với việc giảm thiểu độ lệch KL giữa hai phân phối. Vậy làm thế nào để chúng ta có được một xác suất? Ở đây, chúng ta có một mẫu nhiễu Z. Chúng ta có thể biến đổi mẫu nhiễu Z này thành một hình ảnh X. Nếu bộ tạo của chúng ta có thể đảo ngược, chúng ta sẽ biết nhiễu tương ứng Z tạo ra hình ảnh này. Chúng ta có thể tính toán khả năng xảy ra theo cách này không? Chả, không hẳn. Hãy xem xét một ví dụ một chiều. Ở đây, phân phối cơ sở của chúng ta là một phân phối đồng nhất giữa 0 và 1. Giả sử bộ tạo của chúng ta chỉ cấu trúc giá trị Z bằng hệ số 2. Chúng ta thấy rằng mật độ của phân phối đã biến đổi của chúng ta bây giờ chỉ bằng một nửa mật độ ban đầu. Điều này là do xác suất chứa trong các khu vực này phải giữ nguyên. Khái niệm tương tự áp dụng cho bất kỳ hàm mật độ một chiều nào. Chúng ta có thể tính toán khả năng xảy ra bằng cách thêm một số hạng vô hướng để tính đến việc hàm mật độ được kéo dài hoặc nén bao nhiêu trong khu vực cục bộ. Chúng ta lấy giá trị tuyệt đối ở đây vì cả hai ánh xạ đều tạo ra cùng một mật độ. Được rồi, bây giờ hãy xem xét trường hợp hai chiều. Chúng ta xem xét một vị trí cụ thể Diệp Lâm và khu vực lân cận cục bộ của nó. Vector này chỉ định sự thay đổi ở các hướng x1 và x2 do delta Z1 gây ra. Và vector này chỉ định sự thay đổi do delta Z2 gây ra. Ở đây, chúng ta tính diện tích do hai vector tạo ra bằng cách sử dụng định thức. Bây giờ chúng ta có thể viết ra mối quan hệ rằng xác suất trong các khu vực này phải giữ nguyên. Đây là một ví dụ trực quan. Bây giờ chúng ta có thể chuyển delta Z sang phía bên kia và đưa chúng vào định thức. Chúng ta thấy rằng đây chỉ là các đạo hàm riêng phần. Chúng ta chuyển vị ma trận này dưới dạng một định thức một hiệu. Ma trận này có một cái tên, đó là ma trận Jacobian. Hãy đơn giản hóa điều này hơn nữa. Chúng ta có thể di chuyển định thức của ma trận Jacobian sang vế phải và biểu thị nghịch đảo dưới dạng định thức của phép biến đổi ngược. Đây được gọi là công thức thay đổi biến. Bây giờ hãy quay lại với ước tính khả năng xảy ra tối đa. Sử dụng công thức này, chúng ta có thể viết khả năng xảy ra cục bộ thành hai số hạng. Làm thế nào để chúng ta tính toán điều này? Đầu tiên, chúng ta cần một bộ tạo có thể đảo ngược V. Thứ hai, chúng ta cần một cách để tính toán hiệu quả định thức của ma trận Jacobian. Thật khó để tạo ra một phép biến đổi phức tạp chỉ với một bộ tạo duy nhất. Trong thực tế, chúng ta kết hợp một tập hợp các bộ tạo để dần dần chuyển đổi một phân phối dựa trên sự đơn giản thành một phân phối dữ liệu phức tạp. Việc tính toán khả năng xảy ra của một mô hình như vậy cũng đơn giản và liên quan đến việc nhân từng định thức riêng lẻ. Đây là LOD khả năng xảy ra. Bây giờ hãy xem một số ví dụ về các bộ tạo có thể đảo ngược, trong đó định thức của ma trận Jacobian rất dễ tính toán. Một thiết kế phổ biến được gọi là lấp ghép nối. Bước đầu tiên là chia đầu vào thành hai tập hợp rời nhau. Chúng ta không làm gì với nửa đầu. Chúng ta huấn luyện mạng neuron để dự đoán hệ số tỷ lệ và vector dịch và tính toán nửa sau bằng phép nhân và cộng theo từng phần tử. Hai vector này sau đó được nối dưới dạng đầu ra của lớp ghép nối. Hãy đặt ra hai câu hỏi. Đầu tiên, bộ tạo này có thể đảo ngược không? Cho x, chúng ta sao chép nửa đầu. Sau đó chúng ta tính toán hệ số tỷ lệ và phép dịch để đảo ngược nửa sau của Z. Ở đây, mạng neuron có thể rất phức tạp và không cần phải đảo ngược. Thứ hai, chúng ta có thể tính toán hiệu quả định thức của ma trận Jacobian không? Đây là ma trận Jacobian của một lớp ghép nối.
Phần trên bên trái là một ma trận đơn vị vì chúng ta đã sao chép trực tiếp nửa đầu của đầu vào sang đầu ra. Phần trên bên phải là tất cả các số 0 vì vector đầu ra không liên quan gì đến đầu vào ở đây. Phần dưới bên trái rất khó. Ma trận Jacobian có thể rất phức tạp vì nó liên quan đến một mạng neutron, nhưng chúng ta không quan tâm. Nó không ảnh hưởng đến giá trị của định thức. Cuối cùng, phần dưới bên phải là một ma trận đường chéo vì nó chỉ có phép nhân và cộng theo từng phần tử. Định thức chỉ là tích của tất cả các giá trị hệ số tỷ lệ dự đoán. Khi chúng ta xếp chồng các lớp này lại với nhau, chúng ta cần xáo trộn các phân chia này để đảm bảo rằng tất cả các chiều được cập nhật. Bài báo gốc sử dụng các mẫu có thể theo dõi đặc biệt và mặt nạ kềnh để tạo ra các phân chia khác nhau. Loại hoán vị này sau đó được tổng quát hóa bởi phép chập 11 có thể đảo ngược. Ở đây, việc huấn luyện với phép chập 11 đạt được khả năng xảy ra cục bộ âm thấp hơn và có thể tạo ra các mẫu có độ phân giải cao. Một ví dụ khác là cách tung tự hồi quy. Để tạo ra giá trị của các vị trí, bạn sử dụng các vector đầu vào trước các vị trí để tính toán điều kiện H, và sử dụng nó để biến đổi Z thành X bằng cách sử dụng một hàm có thể đảo ngược tau. Lưu ý rằng bộ biến đổi này không liên quan gì đến bộ biến đổi mà chúng ta sử dụng ngày nay trong mô hình hóa ngôn ngữ. Chúng ta có thể tạo ra tất cả các đầu ra theo chiến lược này. Nếu bộ biến đổi tau có thể đảo ngược, chúng ta có thể tìm thấy đầu vào Z tương ứng, nhưng quá trình này là tuần tự. May mắn thay, quá trình lấy mẫu tiến có thể dễ dàng được song song hóa. Ma trận Jacobian có cấu trúc tam giác dưới vì nó có tính tự hồi quy. Điều này có nghĩa là chúng ta không cần một Jacobian đầy đủ để tính toán một định thức. Chúng ta chỉ cần tính các đạo hàm trên đường chéo và nhân chúng lại với nhau. Cho đến nay, chúng ta đã thấy các khối ghép nối và các cách tung tự hồi quy. Để việc tính toán có thể theo dõi, bằng cách nào đó, chúng ta phải hy sinh khả năng diễn đạt của mô hình. Có thể có một ma trận Jacobian tự do không? Đây là ý tưởng đằng sau cách tung dư. Các lớp trong cách tung dư rất đơn giản. Nó xử lý đầu vào Z với mạng neutron U và thêm đầu ra U của Z trở lại để tạo ra đầu ra cuối cùng cho lớp. Đầu tiên, điều này có thể đảo ngược không? Cho X, chúng ta có thể biết Z tương ứng là gì. Nói chung, điều này là không khả thi. Nhưng Stephen nói rằng nó có thể đảo ngược nếu hàm U là một ánh xạ co rút. Điều này có nghĩa là khoảng cách giữa hai điểm sau khi ánh xạ nhỏ hơn khoảng cách trước khi ánh xạ. Nếu U là một ánh xạ co rút, thì tồn tại một điểm cố định duy nhất Z sao. Hãy sử dụng x trừ U của Z làm bản đồ co rút của chúng ta. Áp dụng định lý điểm cố định, chúng ta có biểu thức này. Bằng cách xáo trộn một chút phương trình, chúng ta đã tìm thấy Z sao là thứ chúng ta muốn. Vì Z sao là duy nhất, chúng ta có thể hoàn nguyên lớp dư này V. Định lý cũng cho chúng ta một phần thưởng và chỉ cho chúng ta một thuật toán lặp đi lặp lại để tìm Z sao duy nhất. Còn về định thức thì sao? Với một số phép toán, chúng ta có thể mở rộng định thức thành tổng của chuỗi vô hạn các vết ma trận. Nhưng điều này thật đáng sợ. Chúng ta cần tính vết của ma trận Jacobian, thực hiện phép nhân ma trận lên lũy thừa K và tính tổng các số hạng vô hạn. Làm thế nào mà nó có thể? May mắn thay, chúng ta có thể sử dụng một số thủ thuật để đơn giản hóa phép tính. Để ước tính vết của ma trận A, chúng ta có thể giả vờ có một ma trận đơn vị. Chúng ta có thể viết lại ma trận đơn vị dưới dạng ma trận hiệp phương sai của một vector Gaussian ngẫu nhiên V có giá trị trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1. Tính tuyến tính của kỳ vọng cho phép chúng ta xáo trộn mọi thứ xung quanh để có được biểu thức này. Bây giờ chúng ta có thể ước tính vết một cách hiệu quả bằng cách sử dụng lấy mẫu nhiều màu. Nhưng sau đó chúng ta không thể đánh giá các số hạng vô hạn. Bài báo về dòng dư đã trình bày thủ thuật để tính toán ước tính không thiên vị bằng cách viết lại các số hạng hữu hạn mẫu. Tiếp theo, chúng ta sẽ xem làm thế nào chúng ta có thể tổng quát hóa các ý tưởng về dòng dư thành các dòng chuẩn hóa liên tục. Hãy xem xét kỹ hơn về phương pháp dòng dư. Nó dần dần biến đổi một phân phối base đơn giản thành một phân phối dữ liệu thông qua các lớp dư K. Di chuyển các số hạng này xung quanh, chúng ta nhận được một thứ trông giống như một đạo hàm. Khi chúng ta tăng số lượng lớp K lên vô hạn, chúng ta sẽ có một phương trình vi phân thông thường, nói rằng sự thay đổi vị trí của một mẫu tuân theo trường vector. Mục tiêu của chúng ta là biểu diễn trường vector thay đổi theo thời gian này bằng một mạng neutron với tham số theta. Đây được gọi là một phương trình vi phân neutron. Hãy trực quan hóa nó như thế nào? Ở đây, chúng ta thấy trường vector dần dần biến đổi một phân phối base đơn giản, như Gaussian, thành một phân phối phức tạp hơn. K
Các mũi tên ở đó chỉ định các trường vector thay đổi theo thời gian. Đây là một số ví dụ hai chiều. Bây giờ, chúng ta hiểu trường vector đẩy các mẫu xung quanh trong không gian như thế nào. Mật độ xác suất thay đổi như thế nào ở một vị trí cụ thể. Hãy sử dụng một ví dụ một chiều để xây dựng trực giác của chúng ta. Ở đây, chúng ta vẽ các phân phối xác suất trên x tại thời điểm t. Đối với một vị trí cụ thể x plum, chúng ta có mật độ xác suất pt của x plum. Vào thời điểm t cộng với epsilon, giả sử vậy, mật độ xác suất trở nên thấp hơn ở cùng một vị trí. Làm thế nào chúng ta có thể giải thích điều này bằng trường vector của chúng ta? Ở vị trí này, trường vector phải đẩy các mẫu ra khỏi vị trí. Chúng ta có thể sử dụng gradient không gian của trường vector để định lượng mức độ đi ra bên ngoài cục bộ, hay nói cách khác, nó phân kỳ bao nhiêu. Khi trường vector chảy vào vị trí này, gradient không gian sẽ là âm. Tổng của sự thay đổi mật độ xác suất và sự đi ra ngoài cục bộ phải bằng 0. Mối quan hệ tương tự áp dụng cho dữ liệu chiều cao hơn. Vì vậy, chúng ta có thể thay thế gradient x bằng một toán tử gradient chung và ký hiệu nó là phân kỳ. Điều này được gọi là phương trình liên tục hoặc phương trình vận chuyển. Các phương trình liên tục cung cấp cho chúng ta một công cụ để huấn luyện dòng chuẩn hóa liên tục bằng cách sử dụng khả năng xảy ra tối đa. Thật không may, việc tính toán LOV khả năng xảy ra liên quan đến việc tích hợp các trường vector theo thời gian với một bộ giải PTV. Điều này giới hạn khả năng mở rộng của việc huấn luyện các dòng chuẩn hóa liên tục trên các tập dữ liệu lớn hoặc hình ảnh có độ phân giải cao. Tiếp theo, chúng ta sẽ sử dụng đối sánh dòng để cho phép huấn luyện có thể mở rộng các dòng chuẩn hóa liên tục. Hãy xem lại phương trình liên tục. Thay vì tập trung vào việc tìm hiểu mật độ xác suất chính xác, vốn rất tốn kém về mặt tính toán, thay vào đó chúng ta chỉ có thể học cách khớp với một dòng. Trường vector thay đổi theo thời gian UT xác định đầy đủ các đường xác suất và phân phối mục tiêu cuối cùng. Sự hiểu biết này dẫn đến mục tiêu đối sánh dòng. Mục tiêu là huấn luyện một mạng neuron để khớp với trường vector. Ở đây, đường xác suất nội suy từ phân phối cơ sở tại thời điểm 0 đến phân phối mục tiêu tại thời điểm 1. Điều này thật tuyệt vời. Mục tiêu huấn luyện chỉ là một mất mát hồi QL2 đơn giản. Nó rất dễ thực hiện và không liên quan đến việc tích hợp trường vector trong quá trình huấn luyện. Nhưng điều gì đó khủng khiếp đã xảy ra. Chúng ta không biết đường xác suất hoặc trường vector là gì. Nếu chúng ta biết trường vector trực tiếp, tại sao chúng ta cần mạng neuron này? Thủ thuật là tạo dữ liệu huấn luyện cho đường xác suất và trường vector bằng cách sử dụng điều kiện. Ở đây, chúng ta biểu thị đường xác suất lề dưới dạng hỗn hợp các đường xác suất có điều kiện khác nhau với một số biến điều kiện Z. Sử dụng các điều kiện, chúng ta có thể thiết kế một đường xác suất có điều kiện hợp lệ và trường vector để huấn luyện. Giả sử điều kiện của chúng ta là một điểm dữ liệu duy nhất trong tập dữ liệu huấn luyện của chúng ta. Chúng ta gọi nó là x1. Đây là phương trình và hình ảnh trực quan về đường xác suất có điều kiện. Trường vector cũng rất đơn giản. Theo trực giác, đối với bất kỳ điểm x nào, chúng ta di chuyển về phía điểm dữ liệu x1. Tốc độ phụ thuộc vào thời gian, đảm bảo rằng chúng ta hạ cánh chính xác vào điểm dữ liệu x một khi thời gian bằng 1. Bây giờ chúng ta có thể xác định mục tiêu khớp dòng có điều kiện. Xác suất có điều kiện, đường xác suất có điều kiện và trường vector có điều kiện đều dễ tính toán. Đáng ngạc nhiên là các đạo hàm của mục tiêu khớp dòng có điều kiện giống với đạo hàm không có điều kiện. Điều này cung cấp một cách thức có thể mở rộng để huấn luyện các dòng chuẩn hóa liên tục. Điều này thật tuyệt. Hãy xem xét một số thiết kế khác. Ở đây, thay vì chỉ điều kiện hóa trên điểm dữ liệu x1, chúng ta cũng lấy mẫu nhiễu x không từ phân phối cơ sở. Đường xác suất có điều kiện có thể là một phân phối Gaussian với phương sai nhỏ di chuyển giữa x0 và x1. Trường vector có điều kiện là hằng số theo thời gian trên đường này. Các điều kiện ghép nối độc lập này dẫn đến các phương pháp như dòng chỉnh sửa và bộ nội suy ngẫu nhiên. Chúng ta cũng có thể vượt xa việc điều kiện hóa cặp đơn giản. Ví dụ, chúng ta có thể rút ra nhiều mẫu từ phân phối cơ sở và nhiều điểm dữ liệu từ tập dữ liệu huấn luyện. Sau đó, chúng ta thiết lập sự tương ứng giữa chúng được sử dụng thông qua vận chuyển tối ưu và tạo ra các đường xác suất và trường vector để đào tạo. Điều này giúp chúng ta tạo ra các đường thẳng hơn để huấn luyện ổn định hơn và tốc độ suy luận nhanh hơn. Đây là bản tóm tắt của 3 ví dụ về thiết kế đối sánh dòng có điều kiện. So với việc ghép nối độc lập, việc có một số ghép nối trong mỗi mini batch dẫn đến một đường xác suất rõ ràng. Bây giờ, hãy trực quan hóa quá trình huấn luyện.
Chúng ta lấy mẫu độc lập một điểm dữ liệu x1 và nhiễu x0 từ phân phối cơ sở. Dựa trên đường xác suất, chúng ta có thể tạo ra một mẫu xt. Sử dụng mẫu nhiễu này, chúng ta huấn luyện một mạng neuron để khớp với trường vector có điều kiện. Trong ví dụ này, trường vector có điều kiện là một vector không đổi từ nhiễu đến dữ liệu. Việc đặt mọi thứ vào viễn cảnh bằng cách so sánh điều này với các mô hình khuếch tán là hữu ích. Trong việc huấn luyện một mô hình khuếch tán, chúng ta cũng lấy mẫu một điểm dữ liệu từ tập dữ liệu, lấy mẫu nhiễu từ phân phối Gaussian với giá trị trung bình bằng 0 và phương sai bằng 1. Chúng ta mã hóa hình ảnh bằng một quá trình khuếch tán tiến để có được một hình ảnh nhiễu. Sau đó, chúng ta có thể huấn luyện mạng neuron để dự đoán nhiễu. Bằng cách so sánh hai điều này, chúng ta có thể thấy cách đối sánh dòng đơn giản hóa và khái quát hóa các mô hình khuếch tán. Trong các mô hình khuếch tán, các phân phối xác suất có điều kiện đến từ một quá trình khuếch tán chuyển tiếp cố định. Nó không thể tạo ra một nhiễu Gaussian thuần túy trong một số bước khuếch tán tiến hữu hạn. Khung đối sánh dòng tập trung trực tiếp vào việc di chuyển các mẫu từ một cơ sở đến một phân phối mục tiêu và hồi quy dòng ở giữa. Đối sánh dòng giữ bản chất của các mô hình khuếch tán, nhưng loại bỏ những hạn chế không cần thiết của quá trình khuếch tán tiến. Tóm lại, chúng ta đã đề cập đến những điều cơ bản của cách tung chuẩn hóa thời gian rời rạc, cách tung chuẩn hóa liên tục, và đối sánh cách tung như một phương pháp có thể mở rộng để huấn luyện cách tung chuẩn hóa liên tục. Tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ thấy nhiều sự phát triển và ứng dụng thú vị hơn của đối sánh cách tung. Cảm ơn bạn đã lắng nghe, và tôi sẽ gặp lại bạn vào lần tới.